Chương 111, Mỹ phụ. Hàn Lập thầm vận Trường Xuân công, ổn định lại tâm thần, mới dám ngẩng đầu, bỏ qua người nữ này mà tiếp tục đánh giá vị thiếu phụ tiếp theo. Người phụ nhân cuối cùng tiến vào phòng ước chừng 26-27 tuổi, mặc dù dáng người cao giáo tú lệ động lòng người, nhưng vẻ mặt lại lạnh như xương làm cho người ta không dám đến gần. Khi nàng vừa vào phòng, liền lạnh lùng nhìn thẳng vào Hàn Lập, trong ánh mắt hàn quang chớp động, đúng là một cao thủ nội lực tinh thuần. Nghiêm thị vừa thấy mấy người này tiến vào, liền lập tức từ trên ghế đứng dậy, hướng về phía các nàng thi lễ. Nhị tỷ, tam tỷ khỏe chứ? Ngũ muội cũng tới sao? Tứ muội, quá khách khí rồi, đều là người nhà, cần gì khách khí như vậy? Không đợi phụ nhân cầm đầu nói, thiếu phụ cực kỳ hồ mị kia khẽ che miệng nở nụ cười, trong tiếng cười đầy vẻ hồ mị, làm cho Hàn Lập lại cảm thấy tâm động thần di, âm thầm dè dặt không thôi. Tiểu muội không dám, mời mấy vị tỷ tỷ ngồi. Nghiêm thị mỉm cười, đẩy ra mấy cái ghế, để cho phụ nhân cầm đầu ngồi xuống, bản thân ngồi ở bên tay phải thiếu phụ diễm lệ kia. Mà phụ nhân lạnh lùng được gọi là ngũ muội, im lặng không nói tiếng nào ngồi vào vị trí đối diện Nghiêm thị. Mặc Thải Hoàn theo sát mọi người vào phòng, hết sức nhu thuận đóng cửa phòng lại, đến đứng sau lưng mẹ, chỉ là hai con mắt sáng trong suốt của nàng cứ di chuyển liên tục, cũng không biết suy nghĩ cái gì. Người tuổi trẻ này chính là người đưa tin. Phụ nhân hơn 30 tuổi nhìn Hàn Lập một chút, thản nhiên hỏi. Đúng vậy, theo như lời trong thư nói, là đệ tử của phu quân. Nghiêm thị hào phóng hồi đáp, sau đó quay về phía Hàn Lập nghiêm nghị nói, đây là nhị sư nương của ngươi, còn không chịu tới bái kiến. Tham kiến nhị sư mẫu. Hàn Lập cơ trí tiến lên xá phụ nhân một cái. Đứng lên đi. Nếu là đồ đệ của phu quân, vậy không cần đa lễ. Phụ nhân trên mặt lộ ra vẻ tươi cười, mỉm cười nói, đây là tam sư mẫu, ngũ sư mẫu của ngươi. Nghiêm thị lại chỉ vào thiếu phụ diễm lệ dị thường cùng phụ nhân lạnh lùng giới thiệu với Hàn Lập. Tam sư nương, ngũ sư nương phải chứ? Hàn Lập nhìn thiếu phụ nọ tựa hồ so với chính mình cùng lắm thì hơn vài tuổi, sau khi hơi chần chờ một chút, cũng không người thi lễ. Vẻ hồ nghi trên mặt Hàn Lập bị Nghiêm thị nhìn ra, nàng cười ôn tồn nói, tam sư mẫu của ngươi có thuật chú nhan, đừng xem bộ dáng chỉ có 20 mấy tuổi, trên thực tế cùng với nhị sư mẫu ngươi tuổi cũng không sai biệt lắm. Hàn Lập sau khi nghe xong, gật nhẹ đầu, hiểu được so với suy nghĩ của mình cũng không sai, thiếu phụ diễm lệ này khẳng định đã luyện bí công đặc thù, nếu không bằng vào dung mạo của nàng, quyết không thể làm cho mình thần hồn điên đảo, không cách nào tự khống chế. Nhị tỷ, đây là thư của phu quân, mời xem qua. Nghiêm thị đem lá thư của Hàn Lập đưa cho nhị phu nhân xem, sau khi người này xem xong, thì chuyển cho hai người còn lại. Khi người thiếu phụ lạnh lùng cuối cùng xem qua lá thư, mấy vị phụ nhân bên trong phòng đều im lặng không nói gì. Cho dù là thiếu phụ diễm lệ nọ thoạt nhìn nhẹ dạ nhất, thần sắc cũng nghiêm nghị hẳn lên, hoàn toàn không có vẻ hồ mị mạnh mẽ như vừa rồi, lại có vẻ vô cùng đoan trang. Hàn Lập chứng kiến bộ dáng của mấy vị phu nhân của Mạc đại phu, trong lòng không khỏi thấy bất an, hắn không biết trên lá thư nọ rốt cuộc đã tiết lộ cho các vị phụ nhân này tin tức trọng đại gì, làm cho khuôn mặt các nàng lại trầm trọng như thế. Bất quá bề ngoài của Hàn Lập ánh mắt vẫn không biến, thủy chung vẫn đứng thẳng, làm cho mấy vị phụ nhân cảm giác được sự trầm ổn chắc chắn của hắn, rất có phong độ của một vị đại tướng. Hàn Lập, lá thư này của sư phụ ngươi, làm cho ta cùng mấy vị sư nương kinh hãi quá lớn, cho nên chúng ta muốn thương lượng một chút. Mà ngươi đường xa đến đây, nói vậy cũng rất mệt mỏi, hãy đến Mặc phủ nghỉ ngơi một đêm đi. Đợi ngày mai, chúng ta sẽ trở lại nói chuyện. Nghiêm thị dù sao cũng đã nắm đại quyền của kinh giao hội nhiều năm, nhất cử nhất động đều tự có sự uy nghiêm nói không ra được, cuối cùng cũng là nàng mở miệng trước tiên phân phó cho Hàn Lập. Văn bối tuân mệnh. Hàn Lập ứng tiếng hết sức nghe lời, bộ dáng tất cả đều là theo sự phân phó của trưởng bối. Mấy vị phụ nhân khác cũng không có ngăn cản Nghiêm thị, xem ra các nàng cũng muốn cho người ngoài là Hàn Lập về trước, để cho tỷ muội các nàng thương lượng một số chuyện quan trọng. Hoàn Nhi, ngươi đưa Hàn sư minh ra sau tìm một gian phòng sạch sẽ, để cho sư minh nghỉ ngơi một chút. Nghiêm thị nói với Mạc Thải Hoàn. Thì, con biết rồi, Hàn sư minh, theo ta đến đây đi. Mạc Thải Hoàn hai tròng mắt nháy vài cái, mũi cũng khẽ nhíu lại, bắt đầu có chút ý không vui, nhưng lập tức suy nghĩ lại, vừa cười vừa đáp ứng. Không cho phép chọc phá sư minh của con, nếu không, xử theo gia pháp. Nghiêm thị đối với tâm tư của nữ nhi bảo bối này rõ như lòng bàn tay, bởi vậy trước tiên ra cảnh cáo cho nàng ta trước. Được rồi, người ta biết rồi. Cô gái bĩu môi, không tình nguyện nói. Hàn Lập trong lòng muốn toát mồ hôi. Nếu như Nghiêm thị không nói, chẳng lẽ vị tiểu thư xinh đẹp này sẽ vô cớ răng bấy chọc phá mình sao? Hàn Lập dùng ánh mắt khác thường nhìn Mạc Thải Hoàn, cảm giác đầu tiên đối với cô gái này tựa hồ cũng không phải tinh linh đáng yêu như vậy. Vì vậy, Mạc Thải Hoàn thờ ơ đi ra khỏi cửa, mà Hàn Lập thần sắc bất động đi theo phía sau. Đợi Hàn Lập đi ra khỏi phòng hồi lâu, bên trong phòng đang im lặng đột nhiên vang lên thanh âm trịnh trọng của Nghiêm thị. Ngũ muội, làm phiền người ra quan sát thử bốn phía, có phải tiểu tử kia thật sự đã rời khỏi nơi đây hay không? Đừng để hắn lặng lẽ quay lại, chúng ta cũng không biết. Vương thị lạnh lùng sau khi nghe vậy, không nói một lời đi ra khỏi phòng, sau đó biến mất trong bóng tối. Tứ muội, người không phải là quá để cao tiểu tử kia đấy chứ? Hắn có thể có bản lĩnh lớn như vậy sao? Tam phu nhân trong mắt lưu quang chớp động, có chút khó hiểu. Tam tỷ, người nhìn lầm rồi. Đồ đệ này của phu quân chúng ta thu nhận cũng không phải là tầm thường. Nghĩ tới Mặc phủ ta vốn đề phòng nghiêm ngặt, không nói tới căn lầu này là trọng địa nơi ta xử lý công việc, bên cạnh có cả bẫy, cảnh vệ càng đông đúc, có hơn 2-30 người, cứ như vậy hắn lại có thể lén lẻn vào nơi đây, mà ta cùng Thải Hoàn không hề phát hiện, người cảm thấy cái này cao thủ bình thường có thể làm được sao? Nghiêm thị nhẹ giọng nói. Chương 112, ám tín. Như tứ muội vừa nói, gã mao đầu tiểu tử họ Hàn kia, đúng thật có vài phần đáng ngại. Nhị phu nhân Lý thị khẽ cau mày, từ từ nói. Thật ra không nói đến những thứ khác, định lực của hắn so với tên giả mạo lần trước mạnh hơn rất nhiều. Ta nhớ kỹ công tử họ Ngô kia, sau khi gặp ta, đã bị thiên hồ đại pháp của ta làm cho si mê cả ngày mới khôi phục lại bình thường. Mà họ Hàn này, chỉ lúc bắt đầu thì có chút thần mê, nhưng lập tức tỉnh táo lại, có thể thấy tinh thần lực hơn người, không phải là hạng tầm thường. Tam phu nhân do dự một chút, rồi thở dài, rồi nói ra lời trong lòng mình. Những lời này vừa ra, ba người lại yên tĩnh lại, mỗi người đều có tâm tư, tựa hồ nói cái gì bây giờ cũng không tốt. Một lát sau, Nghiêm thị cười khổ một chút, rốt cục chủ động lên tiếng trước nói, người này lợi hại như thế, không biết đối với Mặc phủ chúng ta mà nói, là họa hay phúc. Lấy ra ám thư, mọi người xem là rõ ràng. Nghiêm thị lời còn chưa dứt, thanh âm của thiếu phụ lạnh lùng Ngũ phu nhân từ bên ngoài phòng lạnh lùng nói, cũng đang chậm rãi tiến vào. Ta đã xem qua, trong phương viên 200 thước tuyệt không có người ngoài, cũng đã tăng số cảnh vệ lên gấp đôi. Ngũ phu nhân không chút biểu tình nói. Nghiêm thị túi đầu suy nghĩ một chút, rốt cục mở miệng. Các người nói vậy cũng đều nhớ lời phu quân nói trước khi đi. Sau khi hắn rời đi, nếu là cho người đem thư về mà chỉ có minh thư, thư rõ ràng, chứ không có ám thư, thư có ẩn giấu nội dung khác, thì nói rõ ràng hắn bình yên vô sự, chúng ta cũng yên tâm. Nếu trong thư có ẩn dấu ám thư, thì 89 phần 10 là báo về có chuyện không ổn, để cho chúng ta chuẩn bị tâm lý. Về phần lá thư này,
Chúng ta cũng thấy rõ, trên lá thư này đích xác là có dấu ám thư. Bất kể là tin tức tốt hay không, cái này chúng ta sớm muộn gì cũng phải đối mặt, cũng phải xem rõ nội dung bên trong là gì. Thanh âm của Tam phu nhân cũng không hề kiều mị nữa, mà ngược lại tràn ngập đau xót. Được rồi, mọi người nếu đã chuẩn bị sẵn sàng, chúng ta hãy là cho ám thư hiện hình lên đi. Nghiêm thị quyết đoán nói. Nàng không chần chờ nữa, đem một chén trà trên bàn đặt đến trước mặt, rồi đổ vào đó nửa chén nước. Tiếp theo lại đem chiếc nhẫn hình rồng trên tay mình xoay mấy vòng, đem chiếc nhẫn tách thành hai nửa, lộ ra bên trong có chứa một chút bột phấn màu trắng. Nghiêm thị cẩn thận đem số bột này đổ vào chén nước, sau đó ánh mắt hướng về mấy người còn lại. Nhị phu nhân Lý thị dưới cái nhìn của Nghiêm thị, đứng dậy đầu tiên. Nàng đi tới trước bàn, khoác nhẹ tay, trên ngón tay trắng nõn cũng có một chiếc nhẫn tương tự như vậy. Lý thị từ bên trong nhẫn cũng lấy ra một ít bột phấn, đổ vào bên trong chén trà. Chỉ là số bột của nàng có màu hồng, thoạt nhìn không giống của Nghiêm. Tiếp theo Tam phu nhân, Ngũ phu nhân đều có cử động tương tự, các nàng cũng đều có một cái nhẫn hình rồng, bên trong dấu bột phấn phân biệt màu vàng và màu đen. Nghiêm thị đợi tất cả mọi người làm xong chuyện của mình, mới cầm lấy chén trà khe khẽ lay động, kết quả chất lỏng nguyên đủ màu sắc bên trong, trước sự nhẹ nhàng lay động đó trở nên trong suốt. Được rồi, nước hiện hình đã điều chế xong. Nhị tỷ, người tay linh động nhất, việc xử lý lá thư này do tỷ tỷ làm đi. Nghiêm thị khiêm nhường nói với nhị phu nhân. Lý thị nghe Nghiêm thị nói, mỉm cười, cũng không chối từ, ưu tiếp nhận lấy chén nước và thư, chăm chú xử lý. Trong khoảng thời gian tiếp theo, trừ Lý thị đang xử lý lá thư ra, những người khác đều trầm mặc không lên tiếng, làm cho không khí bên trong phòng có vẻ càng trở nên khẩn trương. Hoàn thành, trên lá thư tất cả đều đã được lau qua một lần. Kế tiếp hẳn là Ngũ muội hỗ trợ, dùng nội công hong khô nó. Lý thị đứng lên, lau mồ hôi đổ trên trán, cười nói với Ngũ phu nhân. Tiếu phụ mặt lạnh gật đầu, cẩn thận nhận lấy lá thư. Nàng đưa tay ra, vận công làm cho bàn tay phát ra độ nóng nhẹ nhẹ, sau đó lại đưa bàn tay để cách trên lá thư 2-3 tấc rồi dừng lại bất động, cứ như vậy khuôn mặt từ từ hướng lên. Không bao lâu sau, lá thư đã hoàn toàn khô, chữ viết bằng mực đen trên lá thư đã không còn nữa, ngược lại hiện ra một vài chữ viết màu đỏ nhạt nhạt. Đây là thứ mà Mạc đại phu hao phí tâm cơ muốn cho Hàn Lập đưa về cho vợ con ám thư. Hàn Lập cũng không biết những chuyện phát sinh trong phòng sau khi mình đi, hắn lúc này nhìn Tiểu Yêu Tinh trước mắt, mà cảm thấy đau đầu. Vị Mạc Tam tiểu thư này đang đi nửa đường, đã nhằm chằm chằm vào hắn, đòi lễ ra mắt sư minh. Sư muội muốn lễ vật gì? Hàn Lập bất đắc dĩ không thể làm gì khác hơn là sờ sờ mũi, chuẩn bị thỏa mãn yêu cầu của đối phương. Có châu bảo trang sức gì, thấy đẹp hoặc thú vị gì đó đều được, ta cũng không có kén chọn lắm. Thật sự không thể không nói, đưa ta 7-8 ngàn lượng bạc cũng được, cũng tính là vượt qua kiểm tra. Mạc Thải Hoàn mở đôi mắt to đen láy, thiện chân vô tà nói. 7-8 ngàn lượng bạc. Hàn Lập vừa nghe thiếu chút nữa té ngửa trên mặt đất. Vị tiểu yêu tinh này thật đúng là sư tử to mồm, một chút cũng không biết xấu hổ. Đem toàn bộ số tiền trên người, cũng không có nhiều bạc như vậy. Hơn nữa cho dù có, cũng không thể nào đưa cho nàng ta như vậy, nàng thật đúng là muốn biến mình thành tên ngốc hay sao? Hàn Lập trong lòng nghĩ như vậy, ánh mắt trên mặt mặc dù không biến đổi, nhưng ánh mắt nhìn cô gái đã xuất hiện một chút ý tứ. Mạc Thải Hoàn cũng thông minh cơ trí, xem qua đã hiểu vài phần tâm tư của Hàn Lập. Nàng đem cái miệng nhỏ nhắn chề ra, cố ý cả kinh kêu lên, Hàn sư minh, người không phải là không có lễ vật gì khi lần đầu gặp sư muội đáng yêu như vậy chứ? Phải biết rằng, nô công tử kia mới gặp mặt đã cho người ta 1 vạn lượng ngân phiếu để tiêu vặt. Hàn Lập vừa nghe, cái này thật quá ngu ngốc. Đó là họ Ngô muốn thu thấy gia tài của các ngươi. Ta chưa từng có loại ý nghĩ này, hơn nữa hiện tại còn âm độc chưa trừ, bất cứ lúc nào cũng có thể khó giữ được cái mạng nhỏ này. Hàn Lập bực mình, dứt khoát bất động thanh sắc nhìn lên bầu trời, vẫn không nhúc nhích. Hắn muốn nhìn một chút vị tiểu yêu tinh này, làm sao có thể từ trên người hắn chiếm được tiện nghi. Mạc Thải Hoàn thấy Hàn Lập này có vẻ tức giận, cũng giả ngốc làm bộ không nói lời nào, một chút cũng không để ý tới mình, trong lòng không nhịn được có chút nóng nảy. Từ 1 năm trước, nàng từ trên người tên giả mạo kia lừa lấy được không ít tiền, hàng đêm nằm mơ cũng mong muốn có nhiều người như vậy đem tiền tới tận nhà cho mình xài. Hôm nay thật vất vả mới có cơ hội lần nữa, nhưng cái tên thoạt nhìn đúng là đệ tử của cha lại rất khó nhá, hơn nữa da mặt cũng so với tưởng còn muốn dày hơn, đối với một cô gái đáng yêu như mình một chút động tâm cũng không có, còn không thèm nhìn bản thân mình diễn nước mắt muốn chảy ra rồi đây. Vậy mà vẫn không chút động tĩnh nào, thật tức chết người đi được. Chương 113, Oanh Hương Hoàn. Tối nay trăng cũng không tính là quá lạnh, nhưng khuôn mặt nhỏ nhắn đáng yêu của Mạc Thải Hoàn lại có chút phát xanh, hai mắt nàng hận hận nhìn Hàn Lập, trong lòng đối với vị sư huynh da mặt dày này không ngừng nghiến răng. Hiện tại hai người đang đứng tại một con đường nhỏ ở hậu viện, lạnh lùng cứ thế mà đứng đó, cũng không bước tới trước một bước nào. Nguyên Mạc Thải Hoàn thấy Hàn Lập dám không để ý tới tam đại tuyệt chiêu của mình giả bộ đáng yêu, làm nũng, nước mắt công kích, dưới sự bất đắc dĩ không thể làm gì khác hơn là nghiến răng, không có dẫn đường đi tiếp nữa, nàng định dùng tới chiêu ép Hàn Lập, không cam lòng mà dùng ánh mắt đáng thương nhìn Hàn Lập, hy vọng sau khi dùng tới chiêu cuối này, có thể làm cho đối phương khuất phục. Nhưng Hàn Lập vừa thấy Mạc Thải Hoàn làm ra bộ dáng đáng thương này, không khỏi cười. Thì ra cái vẻ mặt này của nàng, làm cho Hàn Lập nhớ lại người bạn tốt Lệ Phi Vũ. Trước kia, mỗi khi Lệ Phi Vũ có chuyện phiền toái gì muốn nhờ Hàn Lập hỗ trợ, cũng sẽ dùng vẻ mặt như vậy đối với Hàn Lập. Dần dần, Hàn Lập đối với loại vẻ mặt này đã hoàn toàn miễn dịch. Cho nên khi Mạc Thải Hoàn dùng ánh mắt giống như một con chó nhỏ đáng thương nhìn Hàn Lập đã có tư vị đứng tại chỗ tận tình thưởng thức sự biểu diễn của đối phương, thỉnh thoảng lại lắc lư đầu lẩm bẩm vài câu thơ. Dưới sự phản kích ác độc như thế của Hàn Lập, Mạc Thải Hoàn rất nhanh thay đổi, bộ đáng thương cảm hoàn toàn thu lại, thay vào đó là vẻ mặt giận dữ trợn mắt nhìn, duy trì cho đến bây giờ. Nhưng thật ra Mạc Thải Hoàn cũng đang hối hận, tình hình hiện tại nếu bị mẫu thân biết, sợ rằng chỗ tốt chẳng những không được, trước tiên lại phải thưởng thức tư vị gia pháp cái đã. Nghĩ tới đây, nàng lại đối với Hàn Lập sự căm tức càng thêm vài phần, tên tiểu tử đầu đất này, không thể tùy tiện đưa ra vật gì đó cho mình sao? Chẳng lẽ không biết con gái thì hay như vậy sao? Thật sự là kẻ quê mùa mà. Cô gái lúc này đã phải mở miệng nói với đối phương. Hàn Lập mặc dù không có kinh nghiệm đối với các cô gái, nhưng cũng biết bản thân cũng phải ở lại Mạc phủ, cũng không thể thật sự đắc tội với đối phương, cho nên cũng cảm thấy không nên tuyệt tình quá, nên cũng lo lắng lục lọi trong túi, tìm xem có vật phẩm gì thích hợp hay không, để đưa cho tiểu yêu tinh này. Hàn Lập rốt cục lấy ra một cái bình nhỏ màu xanh biếc, trong bình có mấy viên thuốc mà đỏ rực tỏa ra hương thơm. Thuốc này được gọi là Oanh Hương Hoàn, nghe nói là thuốc của hoàng phi trong cung đình. Công hiệu của thuốc này cũng không có gì, tác dụng duy nhất chính là phát ra mùi hương làm mê lòng người. Loại kỳ hương này chẳng những lâu dài dễ ngửi, lại có thể thanh trừ rồi mỗi quấy nhiễu, thật sự được các mỹ nữ trong hậu cung yêu thích. Đáng tiếc chính là, muốn chế được thuốc này cũng cần một số loại dược liệu, đều là thứ hiếm thấy, cho dù là hoàng cung cũng không có thường xuyên có được, không cách nào hoàn toàn thỏa mãn nhu cầu của hậu cung, bởi vậy trong dân gian càng khó mà thấy được bóng dáng của nó.
Hàn Lập lúc đầu cũng không có khả năng chế tạo nên thứ thuốc không có tác dụng gì đối với mình như vậy, nhưng tại Thất Huyền môn, hắn cũng là nể tình Lệ Phi Vũ mà giúp hắn điều chế một vài viên, để cho hắn làm quà cho Trương Tụ Nhi. Một bình nhỏ này chính là sổ thuốc còn lại, nguyên lúc đầu Hàn Lập chỉ dùng để xua đuổi côn trùng khi qua đêm ở ngoài trời, nhưng hôm nay cũng nhân tiện lấy ra để ứng phó. Hàn Lập đem cái bình nhỏ tung về phía cô gái đối diện, Mạc Thải Hoàn không kịp đề phòng, có chút luống cuống tay chân chụp lấy. Đây là cái gì? Mạc Thải Hoàn mỉm cười, nàng cuối cùng cũng từ cái người cực kỳ hẹp hòi này lấy ra được lễ vật, mặc dù vẫn không biết là cái gì, nhưng cũng làm cho Mạc Thải Hoàn rất là hưng phấn. Đó là Anh Hương Hoàn, nó đặc biệt kỳ diệu, có thể. Hàn Lập đem các công hiệu của thuốc này giảng giải tỉ mỉ cho cô gái nghe, còn tưởng rằng đối phương sẽ rất là hài lòng và cao hứng. Ai ngờ cô gái mở cái bình ra sau khi ngửi thấy mùi thơm, liền lập tức vọt nhanh ra xa, dùng ánh mắt phòng bị sắc lang mà nhìn Hàn Lập, trong miệng vẫn cẩn thận đề phòng nói: thuốc này không phải là mê dược hay là xuân dược gì đó chứ? Ta cũng đã nghe hai vị tỷ tỷ nói mùi thơm cũng tương tự như thế này, ngươi không phải là muốn có mưu đồ gì với ta chứ? Hàn Lập nghe vậy sửng sốt hồi lâu, sau đó cũng không nói gì, hắn bây giờ đột nhiên có loại cảm giác tức muốn hộc máu. Cô gái này tâm tư cũng thật khó mà nắm được, lại có thể đem Anh Hương Hoàn liên tưởng đến xuân dược. Hiện tại Hàn Lập cũng không biết là nên bội phục sự cẩn thận của đối phương, hay là vì sự oan uổng của mình mà hô to lên ba tiếng. Xem bộ dáng, ngươi nói hình như là sự thật. Bất quá ta phải đưa cho nhị tỷ kiểm nghiệm mới có thể dùng được, dù sao nữ nhi chúng ta cũng phải cẩn thận là trên hết. Mạc Thải Hoàn nghiêm trang nói với Hàn Lập. Ngươi cứ tùy tiện. Hàn Lập không nói gì, chỉ có thể ho khan vài tiếng, che giấu sự nhăn nhó trên mặt mình. Hắn hiện tại cảm giác thấy nên cách xa tiểu yêu tinh này một chút thì tốt, nếu không cũng không biết lúc nào sẽ làm cho phát bực mà chết. Bất quá, nếu như thuốc sử dụng tốt theo như lời ngươi nói, vậy xem như ngươi vượt qua kiểm tra. Sau này sư minh tại Mạc phủ có việc gì khó khăn, cứ việc tìm Thải Hoàn ta sẽ hỗ trợ, ta chỉ cần thu chút thù lao nho nhỏ, khẳng định có thể giúp ngươi hoàn toàn giải quyết. Mạc Thải Hoàn đem cái bình nhỏ nơi tay rung lên vài cái, cười nói: được rồi, sư muội, sư minh có việc nhất định tìm ngươi hỗ trợ. Hàn Lập lúc này cũng khôi phục lại thái độ bình thường, bình thản mà đáp lại, trong lòng lại hung hăng thầm nghĩ, tìm cái loại mê tiền như ngươi, có mà điên. Mạc Thải Hoàn tự nhiên nghe không được lời trong lòng của Hàn Lập, nàng vì đối phương trở nên thuận theo mình mà rất là cao hứng, đột nhiên cảm giác được vị Hàn sư minh này cũng khá là thú vị, thoạt nhìn cũng có vài phần thuận mắt. Chúng ta đi thôi, Hàn sư minh, ta sẽ chọn cho ngươi một căn phòng lớn, sẽ không để ngươi thiệt đâu. Mạc Thải Hoàn mặt mày hớn hở cuối cùng đã tiếp tục dẫn đường, nàng ngẩng cao đầu đi ở phía trước Hàn Lập, mà Hàn Lập ở phía sau thở dài một hơi, rồi từ từ đi theo sau. Cô gái tinh linh cổ quái như vậy, hắn tuyệt đối là vô phúc tiêu thụ. Đừng nói tới đại tiểu thư cũng không có khả năng coi trọng người có tướng mạo bình thường như mình, coi như là coi trọng, hắn cũng sẽ không chút do dự mà cự tuyệt, nếu không bằng vào thủ đoạn của đối phương, cũng khiến cho hắn cảm thấy ăn không tiêu. Hàn Lập trong lòng nghĩ như vậy, đưa Mạc Thải Hoàn từ trong danh sách gái mộ của mình, không chút do dự mà một bút xóa đi. Chương 114, Yến ca si tình. Hàn Lập cuối cùng tại một gian phòng trong Mạc phủ mà ăn giấc, Mạc Thải Hoàn cũng không có hứng thú gì mà lưu lại, cũng rất nhanh cáo từ trở về. Nàng đột nhiên trở ra bộ dáng hết sức thục nữ, làm cho Hàn Lập có chút ngoài ý muốn. Cũng không rõ người của Mạc phủ đối với mình có thái độ gì, không biết là còn có nguy hiểm gì. Cho nên Hàn Lập cả đêm cũng không có chính thức ngủ, chỉ là chợp mắt một chút trên giường mà thôi. Tới sáng ngày thứ hai, Hàn Lập đang mông lung thì ngoài phòng truyền đến tiếng đập cửa phành. Phành. Chẳng lẽ là tiểu yêu tinh tới? Hàn Lập cau mày, nhưng sau đó lập tức lắc đầu. Tiếng đập cửa vững vàng như vậy, quyết không giống phong cách của Mạc Thải Hoàn. Nhưng người biết mình ở chỗ này, hẳn là cũng không có mấy người. Hàn Lập mang theo một chút nghi hoặc, rửa sơ mặt, rồi mở cửa phòng ra, bên ngoài có một thanh niên mày rậm mắt to cỡ hơn 20 tuổi đang đứng. Thanh niên này vừa thấy Hàn Lập đi ra, trên dưới xem xét Hàn Lập từ trước ra sau, rồi ôm quyền phi thường nhiệt tình nói, là Hàn sư đệ phải không? Tại hạ Yến ca, cũng tính là đại sư huynh của các hạ. Yến ca. Hàn Lập trong đầu nhớ ra tin tức của người này, người nọ là đại đệ tử của Mạc đại phu. Ha ha. Huynh mặc dù là đệ tử đầu tiên của sư phụ, bất quá tư chất cũng không được tốt, cũng không nhận được bao nhiêu chân truyền của sư phụ, làm cho lão nhân gia lấy làm xấu hổ. Yến ca phi thường hào sảng trực tiếp nói với Hàn Lập. Hàn Lập vừa thấy thanh niên thản nhiên như thế, trong lòng không khỏi đối với người này có hảo cảm, vì vậy vội vàng đáp lên nói, Yến sư minh sớm vậy, mời vào phòng nói chuyện. Không cần, mấy vị sư mẫu bảo ta tới đây, mấy lão nhân gia có việc tìm Hàn sư đệ, muốn sư đệ đi qua đó gặp Yến ca. Khoát tay áo, cười nói. Hàn Lập vừa nghe, sửng sốt một chút, nhưng lập tức gật đầu đáp ứng, cũng đóng cửa phòng lại cùng Yến ca sóng vai mà đi. Yến ca đối với Hàn Lập cảm thấy rất hứng thú, dọc theo đường đi cũng không ngớt miệng hỏi cái này hỏi cái kia, đối với phong thổ nhân tình của Việt Châu cũng rất tò mò, hỏi tới không ít. Khi hai người đi qua hoa viên của hậu viện, lại ngoài ý muốn gặp một đôi thanh niên nam nữ, đúng là Mạc Ngọc Châu và Ngô Kiếm Minh mà Hàn Lập hôm qua trông thấy ở xa xa. Hai người bọn họ đang đi dạo ở trong vườn, bộ dáng tình trạng ý thiếp, loại cảm giác này làm cho Hàn Lập rất khó chịu, phản phất cảm giác như bản thân bị người ta đoạt đi một cái gì đó. Hai người đối diện hiển nhiên cũng phát hiện hai người Hàn Lập, cũng chủ động hướng tới bọn họ mà đi tới. Đợi khi hai bên đến gần, Mạc Ngọc Châu đối với gương mặt không có gì đặc biệt của Hàn Lập chỉ là đảo qua, cũng không nói cái gì. Mà Ngô công tử kia lại nghi hoặc đánh giá Hàn Lập. Tiến sư minh sớm vậy, vị tiểu huynh đệ này thoạt nhìn rất không quen, không biết là đệ tử của vị cao nhân nào. Ngô Kiếm Minh cười hỏi. Hàn Lập vốn tưởng rằng Yến đại sư minh bên cạnh sẽ chủ động thế mình, mà trả lời cho đối phương. Ai ngờ đợi hồi lâu, cũng không nghe thấy thanh âm của người bên cạnh, điều này làm cho Hàn Lập ngạc nhiên, hắn không khỏi quay đầu qua nhìn Yến ca. Kết quả, Hàn Lập thấy tức giận không nói nổi. Yến sư minh lúc này vẻ mặt lại si mê, đang ngơ ngác nhìn Mạc Ngọc Châu Mạc đại tiểu thư đến xuất thần, hoàn toàn tiến vào cảnh giới vong ngã, làm sao còn có thể phản ứng trả lời cho Ngô Kiếm Minh. Tiểu đệ là cháu của Tam phu nhân, phụ mệnh cha mẹ đến thăm Tam phu nhân, thuận tiện muốn báo cho phu nhân một số việc. Hàn Lập dưới sự bất đắc dĩ, không thể làm gì khác hơn là quay đầu tự thân mình xuống trận, hắn cố ý giả ra bộ dáng ngượng ngùng, lắp bắp ba bốn lần. Ồ, như vậy à? Ngô Kiếm Minh chỉ nghe Hàn Lập nói một câu, đã hoàn toàn đối với hắn mất đi hứng thú. Cái này cũng có trách, Hàn Lập bề ngoài cũng quá không có gì vừa mắt, cũng không ra dáng vẻ của người luyện võ, cái này làm sao mà để cho Ngô đại công tử để vào mắt được. Giờ phút này Ngô công tử quay đầu lại, đối với loại vẻ mặt si ngốc của Yến ca đối với Mạc Ngọc Châu rất là mất hứng, sắc mặt trầm xuống, dù sao mỹ nhân bên cạnh hắn trên danh nghĩa chính là vị hôn thê của hắn. Hôm nay Hàn Lập cách Mạc Ngọc Châu tương đối gần, vẻ mặt của đối phương đều được thu vào trong mắt. Nàng khẽ to mày, trên mặt có chút vẻ không vui, hiển nhiên đối với loại ái mộ mà trợn mắt ngó chăm chăm như Yến ca rất là không kiên nhẫn.
Yến sư minh, nếu không có chuyện gì, tiểu muội cùng Nô công tử xin cáo từ trước mặt Ngọc Châu miệng khẽ nhếch lên, lạnh lùng hướng tới Yến Ca thi lễ, rồi di động thân thể mềm mại rời khỏi nơi đây, mà Nô Kiếm Minh kia cũng bay về phía Yến Ca hừ một tiếng, cũng không nói gì nữa, lập tức đuổi theo. Hàn Lập nhìn theo bóng lưng hai người dần dần đi xa, khoe miệng lộ ra một vẻ cười cổ quái, sau đó hắn quay đầu nhìn vị Yến sư minh kia, kết quả phát hiện đối phương vẫn nhìn theo hướng mà hai người vừa đi mà ngây ngốc đứng ngẩn người ra. Hàn Lập thở dài, vị này đúng là kẻ khùng si tình. Chỉ là trông thế nào, vị Mặc đại tiểu thư kia bộ dáng cũng không giống đối với hắn có thể có hảo cảm, sợ rằng đối phương cũng đã bị cột vào sợi tơ si tình khó dứt. Hàn Lập dùng sức vỗ lên vai của Yến Ca một trường, làm cho thân thể hắn chấn động, vẻ mờ mịt trên mặt nhất thời biến mất, cuối cùng từ trong si ngốc mà tỉnh lại. Thật ngượng, để cho Hàn sư đệ thấy mà chê cười. Yến Ca khôi phục lại lý trí, trên mặt đỏ bừng, đối với sự ngu ngốc của mình rất là xấu hổ. Không có gì, yểu điệu thục nữ, quân tử hảo cầu, đó là bản tính của nam nhân, có cái gì mà ngượng ngùng. Hàn Lập mỉm cười nói. Yến Ca nghe Hàn Lập nói xong, cũng không cảm thấy thư giãn, ngược lại cười khổ một cái, rồi chậm rãi nói: không dối gạt Hàn sư đệ, từ nhỏ ta và Ngọc Châu cùng lớn lên với nhau, cũng không thể nói cái gì là thanh mai trúc mã, nhưng cũng không sai biệt gì mấy, cũng có cảm tình rất sâu. Nhưng đáng tiếc chính là, Ngọc Châu sau khi lớn lên tựa hồ đối với ta chỉ có tình huynh muội, mà không có ý tứ gì khác, bởi vậy sau khi đã bị nàng mấy lần cự tuyệt, ta cũng đã hiểu suy nghĩ của nàng, chỉ là hy vọng nàng tìm được một phu quân tốt, có thể làm cho nàng cả đời hạnh phúc. Nhưng hôm nay vừa thấy Ngọc Châu, ta vẫn không cách nào tự kiềm chế, bất chi bất giác mà trở nên ngu ngốc như vậy. Yến Ca nói xong lời cuối cùng thì có vài phần tự giễu trong đó. Hàn Lập sau khi nghe xong đối phương nói, không hề mở miệng nữa, ngược lại dùng một loại ánh mắt giống như là trông thấy một món đồ cổ chân quý một lần nữa đánh giá Yến Ca. Hắn trước kia cũng chỉ là từ trong sách vở và các loại chuyện xưa mà nghe nói qua loại tình cảm này, nhưng cũng không nghĩ tới một ngày nào đó mình có thể tận mắt thấy được. Nếu như đối phương nói là lời thật tâm, vậy hắn không biết là nên khâm phục sự si tình của đối phương, hay là cần phải thầm mắng đối phương quá sức ngu ngốc. Sau đó trên đường đi, Hàn Lập cố ý nói tới đề tài khác để đổi hướng suy nghĩ của đối phương, để cho tâm tình của Yến Ca khôi phục lại bình thường. Hai người còn đang cười cười nói thì đã đi tới ngôi lầu mà đêm qua Hàn Lập đã tới. Ở nơi này mấy vị phu nhân của Mạc đại phu đang long trọng chờ đợi Hàn Lập đến, chuẩn bị cấp cho Hàn Lập một sự việc làm cho hắn vừa vui mừng vừa kinh hãi. Chương 115, kinh biến. Vừa đi tới lầu 2, Yến Ca còn chưa gõ cửa, bên trong phòng đã truyền ra thanh âm của Nghiêm thị. Là Hàn Lập và Yến Ca sao? Dạ đúng, tứ sư nương. Yến Ca vội vàng dừng bước, trả lời cung kính. Yến Ca, ngươi về trước đi, để cho một mình Hàn Lập vào phòng. Thanh âm thản nhiên của Nghiêm thị truyền đến, loại mùi vị trong trẻo nhưng lạnh lùng đó làm cho Hàn Lập trong lòng không nhịn được máy động. Tuân mệnh Yến Ca hiển nhiên rất tôn kính Nghiêm thị, đối với mệnh lệnh của nàng một chút chần chừ cũng không có. Sau khi hướng về Hàn Lập cười một cái, liền lặng lẽ đi xuống lầu 2, trên lầu chỉ còn lại một mình Hàn Lập đợi bên ngoài phòng. Hàn Lập lạnh lùng nhìn cửa phòng, cũng không lập tức đẩy cửa bước vào, mà phóng linh thức của mình ra, cảm ứng tình huống bên trong phòng. Hắn cũng không hy vọng mình vừa bước vào đã bị phục binh đẩy phòng dùng loạn đao chém chết, tốt nhất là vẫn phải cẩn thận một chút. Bên trong phòng rất yên tĩnh, nhân số cũng không nhiều lắm, chỉ có tiếng hô hấp cùng nhịp tim của lác đác đám mấy người Nghiêm thị, xem ra cũng không có kẻ không nên có ở bên trong, điều này khiến cho Hàn Lập yên tâm rất nhiều. Vì vậy hắn tiến lên gõ nhẹ hai cái vào cánh cửa, rồi đẩy cửa phòng ra ngó vào trong một cái, liền quyết định đi vào. Kết quả tình cảnh bên trong phòng làm cho Hàn Lập sắc mặt đại biến, vốn bước chân đầu tiên đã dừng lại ở giữa không trung. Đó chính là căn phòng hắn đã tới đêm qua, bàn ghế cùng trang trí bên trong tất cả đều giống như lúc đầu, duy nhất không giống chính là cách trang phục của mấy vị mỹ phụ. Đám Nghiêm thị mấy vị phu nhân diễm lệ lúc này tất cả đều mặc đồ tơ trắng, toàn thân mặc tang phục đơn sơ, ngồi ở trên mấy cái ghế, mắt đều lạnh lùng chằm chằm nhìn hắn không rời. Sắc mặt của Hàn Lập có chút trắng bệnh, có điều hắn tuyệt không phải sợ hãi, mà là bị Mạc đại phu đã chết làm cho tức giận. Thật rõ ràng hắn lại để cho lão hồ ly Mạc đại phu kia dẫn dắt vào một đại lộ, phong thư đó xem ra thực sự giống với suy đoán của hắn, bên trong có huyền cơ khác, mà đám cọp cái từ trong đó đã biết tin tức cái chết của Mạc đại phu rồi, xem ra đang ở chỗ này đợi hung thủ giết chồng tự động dâng mình tới cửa đây. Hàn Lập hít sâu một hơi, sắc mặt liền khôi phục bình thường, tiếp theo sải bước tiến vào trong phòng không chút khách khí tìm một chiếc ghế, nên ngang ngồi đối diện đám phu nhân, sau đó nhìn các nàng không nói lời nào, định xem đám nữ lưu này rốt cuộc như thế nào xử trí mình. Hiển nhiên cái loại không kiêng kỵ như Hàn Lập này, chuẩn bị bằng cách kéo căng ra mặt, đã vượt ra ngoài dự kiến của đám người Nghiêm thị, khiến cho các nàng rối loạn thế trận, vẻ mặt mỗi người đều không giống nhau. Nhị phu nhân Lý thị sắc mặt xanh lè, hiển nhiên là bị cái tên Hàn Lập này hôm qua vẫn còn mở miệng một mực sư mẫu, hôm nay bị kẻ hậu bối dám trân cháo trợn mắt nhìn thẳng đám người mình làm cho nổi giận, phải biết rằng nàng xuất thân dòng roi thư hương, xem trọng nhất là quan hệ thân phận, nhưng hôm nay đụng chạm với tên Hàn Lập không tôn sư trọng đạo này, làm sao không tức giận đến phát run. Tam phu nhân Lưu thị thì lại khác xa Lý thị, nàng chẳng những không có tức giận, trái lại dường như có hứng thú nhìn Hàn Lập bước tới, có điều bằng vào mị lực kinh người đó của nàng, ngược lại làm cho Hàn Lập không dám nhìn về phía nàng, chỉ dám lướt qua mặt nàng một cái. Nghiêm thị trái lại cùng Vương thị xinh đẹp lạnh lùng biểu hiện không khác biệt lắm, nàng lặng yên lạnh lùng đánh giá Hàn Lập, trong ánh mắt hàn ý tràn ngập toàn bộ đông kết lại. Ngươi thật lớn mật, đệ tử bí mật của phu quân ta. Song phương nhìn nhau công phu chừng một chén trà nhỏ, Nghiêm thị cuối cùng đã mở miệng, chỉ là ý bóng gió trong lời nói của nàng mỗi người đều có thể nghe rõ ràng rành mạch. Các vị sư mẫu, các ngươi muốn biết những gì hoặc muốn nói gì thì hãy nói thẳng ra đi, ta không muốn nghe thừa, cũng không muốn nói thừa. Hàn Lập nói mặt không đổi sắc. Hàn Lập rất rõ ràng, nếu như so đo cãi nhau cùng một vị phụ nhân chuyện càng tồi tệ, đó chính là đồng thời phải cùng mấy vị phụ nhân tiến hành đấu lưỡi, cùng với việc phí sức đi phân bua sự thật, ngược lại còn không bằng là đi thẳng vào điểm cốt lõi của vấn đề. Hàn Lập cho là như vậy. Hơn nữa đối phương không có đao quang kiếm ảnh mai phục cao thủ bên trong phòng, vậy đã nói lên những phu nhân này bây giờ còn chưa có ý định ra tay với mình, xem ra là còn có e ngại gì đó, còn có yêu cầu gì đó với mình. Nếu đã như vậy, càng không cần quá khách khí cùng các nàng, dù sao cái chết của Mạc đại phu cũng chỉ đổ lỗi được cho chính mình, nhưng hắn cũng không có gì để hổ thẹn cả. Ngươi, cho dù Nghiêm thị là người đã thấy qua các loại trận chiến như vậy, cũng bị câu này của Hàn Lập với giọng nói ngang ngạnh khiến cho nấc lên thiếu chút nữa nói không ra lời. Được, ta hỏi ngươi, phu quân ta có phải chết trên tay nghịch đổ nhà ngươi hay không? Nhị phu nhân không nhịn được nữa, hai mắt xinh đẹp tuyệt trần cơ hồ muốn phun ra lửa, khí thế hùng hồn trên người toàn bộ mất hết, chỉ còn lại vẻ mặt đầy oán hận. Nhị tỷ, Nghiêm thị cau mày, khẽ hô lên một tiếng, tựa hồ muốn ngăn cản tiểu tra hỏi này của nhị phu nhân sẽ làm cho song phương lập tức trở mặt. Vị Lý thị này trái lại rất thẳng thắn, trực tiếp đem vấn đề mấu chốt nhất đưa lên trên mặt. Hàn Lập âm thầm cười lạnh một cái thầm nghĩ, có thể nói chết ở trên tay ta, cũng có thể nói là tự sát. Hàn Lập thản nhiên nói,
Lời này vừa ra khỏi miệng, làm cho đám phu nhân đối diện bao gồm cả Nghiêm thị bên trong sửng sốt, các nàng tưởng rằng Hàn Lập sẽ một mực phủ nhận, đâu sẽ thừa nhận một cách không kiêng kỵ, tại sao trái lại nói ra một câu không thể hiểu nổi. Nhị phu nhân Lý thị sửng sốt một chút, nhưng lập tức liền đột nhiên giận dữ, hiển nhiên là cho rằng Hàn Lập lại bỡn cợt các nàng. Ngươi nói bậy bạ gì đó, rõ ràng là ngươi xuống tay làm hại. Lý thị nói cả người run rẩy. Ngươi làm sao biết nhất định là ta hại chết được, ngươi chính mắt nhìn thấy ư? Hàn Lập hỏi ngược lại không hề khách khí nữa. Nhưng hắn rất rõ ràng, lá thư đó là do Mạc đại phu viết trước khi bản thân ngộ hại, tự nhiên không thể khẳng định chắc chắn hắn chính là chết ở trên tay mình. Phòng trừng trong thư để lại cho những thê tử này của hắn cũng chỉ là những lời phỏng đoán, bởi vậy Hàn Lập có thể bắt bẻ không hề e ngại. Nếu ngươi đã nói như thế, vậy hãy đem việc phu quân ta ngộ hại giảng giải một lượt cho đám phụ nhân chúng ta đi. Nếu quả thực không quan hệ của ngươi, chúng ta cũng sẽ không để cho ngươi oan uổng đâu. Ngũ phu nhân Vương thị xinh đẹp lạnh lùng vẫn một mực không nói gì, giữa lúc này đột nhiên mở miệng nói chuyện. Chương 116, phiên kiểm, trở mặt. Hàn Lập vừa nghe lời ấy, ngửa đầu ngáp một cái, sau đó cười lạnh nói, oan uổng cho ta. Khẩu khí thật lớn, nàng cho rằng ta thực sự sợ Mạc phủ các nàng sao? Nếu không phải Mạc sư quả thực đã làm sư phụ của ta mấy ngày, truyền thụ cho ta không ít y y thuật, hơn nữa tiếng tăm khi dễ mọi người của các nàng nghe cũng không tốt đẹp gì. Hừ, chỉ bằng vào các nàng, ta một tay có thể đem toàn phủ các nàng dưới chân núi giết sạch kể cả gà chó. Lời này của Hàn Lập đúng là lạnh lẽo đến tận xương, ánh mắt cũng trở nên âm trầm. Hàn Lập chủ ý đã quyết, nếu đã không cách nào gạt được Bảo Ngọc từ Mạc phủ, vậy thì vì âm độc trên người, cũng chỉ có thủ đoạn cứng rắn không khoan nhượng. Hắn định biểu lộ chút thân thủ, để cho đám người Nghiêm thị biết lợi hại, rồi sẽ dùng vũ lực đòi Loan Dương Bảo Ngọc tới. Đám người Nghiêm thị khi mới nghe thấy lời nói hung ác của Hàn Lập, sắc mặt lúc đầu là ngạc nhiên, nhưng tiếp theo sau đó đột nhiên cười rộ lên, tam phu nhân Lưu thị lại càng cười nghiêng cười ngả, túi gập cả lưng lại. Hiển nhiên những phu nhân này vốn không tin lời Hàn Lập, nhưng chẳng bao lâu, vẻ tươi cười trên mặt các nàng hoàn toàn ngưng trệ. Bởi vì Hàn Lập lúc này duỗi một ngón tay, cùng lúc trên đầu ngón tay đó bỗng nhiên xuất hiện một cầu lửa, quả cầu lửa lớn nhỏ cỡ miệng chén rượu này vừa hiện ra, độ ấm trong phòng bất chợt cao lên, làm cho đám phu nhân giống như rơi vào mùa hè oi bức. Sau đó Hàn Lập ánh mắt lạnh lùng nhìn phía đối diện, định kiếm một vật làm mục tiêu cho hỏa đạn thuật của mình, để cho những phu nhân này biết chút lợi hại. Nhưng không ngờ rằng, chưa chờ hắn hành động, Lý thị không tự kìm hãm được đã kêu lên một tiếng tu tiên giả, nét mặt đầy vẻ sợ hãi. Những người khác, ai ai mặt mày cũng thất sắc, ngay cả Ngũ phu nhân thần sắc lạnh như băng, cũng động dung đứng lên, ánh mắt nhìn về phía Hàn Lập tràn ngập kinh ngạc. Những nữ nhân này biết tu tiên giả, điều này ngược lại làm cho Hàn Lập lấy làm kinh hãi, nhưng sắc mặt lại có vẻ càng thêm âm trầm. Ngươi thật sự là tu tiên giả? Tam phu nhân Lưu thị đôi mắt đẹp trừng lớn, hỏi với vẻ bán tín bán nghi. Hàn Lập hừ một cái, không nói hai lời, dứt khoát khẽ búng ngón tay một cái, hỏa cầu kia phần phật một chút, đánh vào trên cái bàn bên cạnh Lưu thị, kết quả cái bàn kia trong chớp mắt biến thành tro bụi. Cử động này, dọa cho Lưu thị mặt cắt không còn chút máu. Nàng vội vàng đứng dậy, lùi về sau đống tro tàn vài bước, lúc đó mới dừng lại vẫn chưa hết kinh hoàng. Giờ phút này vẻ mặt nhu nhược khổ sở động lòng người kia, nếu để cho nam nhân khác thấy được, sợ rằng vì thế lập tức không điên cuồng không xong. Đáng tiếc Hàn Lập căn bản không có ý thưởng thức cảnh này, hắn bây giờ đang nhìn chằm chằm vào người đã kêu ra danh tự tu tiên giả là Lý thị, giọng âm u hỏi, nhị phu nhân, ngươi thế nào lại biết tu tiên giả? Chẳng lẽ ngươi đã gặp qua tu tiên giả khác? Lý thị bắt đầu sợ hãi, nàng đối với thân phận tu tiên giả của Hàn Lập rất kiêng kỵ. Không nên hỏi nhị tỷ nữa, chuyện có liên quan đến tu tiên giả, ta nói cho ngươi là được. Nghiêm thị một bên ngả về phía sau, nhắm hai mắt lại sắc mặt mệt mỏi, sau đó lên tiếng cắt đứt sự tra hỏi của Hàn Lập. Ồ, có thể nói cho ta nghe một chút không? Hàn Lập xoa xoa mũi, thần sắc hơi trở nên thong thả. Chuyện này cũng không có gì phải giấu giếm, thành ra nguyên có không ít người đều sự tồn tại của biết tu tiên giả. Nghiêm thị sau khi mở mắt ra, cười khổ nói, thậm chí một số người ở ngoài thành còn chính mắt thấy qua tranh đấu của tu tiên giả, nghe nói bọn họ cũng hô mưa gọi gió, đùa lửa phun sương, ai cũng giống như thần tiên sống vậy. Nghiêm thị nói tới đây, cũng dùng ánh mắt khác thường liếc Hàn Lập một cái. Thì ra là như vậy. Hàn Lập vỗ vào sau đầu một cái, hắn hoàn toàn đã quên mất thành Gia Nguyên cũng không phải là địa phương bé nhỏ như núi Thải Hà, có tu tiên giả lộ diện ở nơi này tựa hồ cũng không phải một chuyện ngạc nhiên. Ngày hôm qua hắn không phải cũng mới thấy qua một vị mặc áo lam sao? Vậy Mạc sư cũng biết sự tồn tại của tu tiên giả sao? Hàn Lập giữa lúc đó đột nhiên nghĩ tới gì đó, không khỏi mở miệng hỏi. Đương nhiên biết, phu quân cũng được chính mắt thấy qua một trong những người của tu tiên giả tranh đấu. Nghiêm thị cảm thấy không có gì cần phải giấu giếm, tùy tiện trả lời. Ta tự hỏi Mạc đại phu thế nào mà lại si mê đối với tu tiên như vậy, thì ra sớm đã thấy qua tu tiên giả chân chính rồi. Đáng tiếc hắn không có linh căn, uổng phí tâm cơ nhiều như vậy, cuối cùng lại tiện nghi cho chính mình. Hàn Lập không nhịn được thở dài. Có điều, Hàn Lập đột nhiên cảm thấy có chút kỳ quái, Nghiêm thị này thế nào mà nghe lời như vậy? Mình hỏi cái gì, nàng đều thành thực đáp cái đó, một chút khó chịu cũng không có. Nếu nói chỉ dựa vào mình là tu tiên giả, đối phương sẽ hoàn toàn khuất phục, Hàn Lập cũng sẽ không tin. Hàn Lập cẩn thận quan sát tới vẻ mặt của Nghiêm thị, rốt cục phát hiện dưới vẻ mặt nhìn như an nhàn của đối phương, mơ hồ có thần sắc nôn nóng. Chẳng lẽ đối phương đang trì hoãn thời gian? Hàn Lập nhíu mày, phóng linh thức ra, nhưng khu phụ cận tiểu lâu cũng không có dấu hiệu ngoại nhân xông vào. Hàn Lập đảo mắt một cái, đột nhiên đứng dậy, bắt đầu đi vòng quanh phòng, từ bên này sang bên kia đánh giá bốn phía. Thoạt nhìn tựa hồ địa phương không có gì khả nghi, bên trong phòng cái gì cũng rất đơn giản, ngoài cái bàn thì là cái ghế, cái gì cũng đều giống như hôm qua, ngoại trừ nhiều hơn một đôi nến nhỏ màu trắng còn một nửa. Nến. Ánh mắt Hàn Lập rơi vào bên trên, từ đầu Hàn Lập tưởng rằng đối phương ban ngày đốt nến là để cúng tế Mạc đại phu, bởi vậy đã không để ý, nhưng hiện giờ nghĩ lại đối phương nếu muốn cúng tế phu quân, như thế nào mà ngay cả một nén nhang cũng không có, vậy có thể có chút bất thường rồi. Nghĩ tới đây, Hàn Lập dùng mũi chú tâm ngửi một chút, rốt cục ngửi thấy trong không khí một loại mùi cùng loại với đàn hương. Hương vị này quá thoang thoảng, nếu không phải có chủ tâm chú ý, căn bản không có khả năng bị người phát giác. Đám người Nghiêm thị khi thấy Hàn Lập đưa mắt nhìn về phía cây nến thì có chút không tự nhiên, sau khi Hàn Lập làm cử động hít ngửi trong không khí, sắc mặt lại càng đại biến. Mà lúc này Hàn Lập lại nở nụ cười, còn cười thích thú khác thường. Có cái gì buồn cười sao? Cho dù phát hiện được cơ quan trên cây nến, ngươi bây giờ cũng đã chậm. Đó là mê dược thiên nhân túy, người bình thường ngửi vào sẽ cốt gân cốt nhũn ra tứ chi vô lực, người học võ ngửi phải cũng sẽ mất hết chân khí, võ công tạm thời mất, cho dù ngươi là tu tiên giả, cũng không có khả năng đợi lâu ở bên trong phòng này mà vô sự. Nghiêm thị có chút không trầm tĩnh được, thử buông lời dò xét. Không có gì, ta chỉ là cảm thấy vận khí của mình cũng không tệ lắm. Hàn Lập mỉm cười. Khi ta ở Thất Huyền môn, từng hay nghe người ta nói về sự âm hiểm xảo trá trên giang hồ, trong đó ấn tượng về độc dược, mê hương đối với ta khắc sâu nhất.
Bởi vì ta chẳng những thân từng chịu đau khổ, hơn nữa món này khó lòng phòng bị, cho dù là người bình thường nhưng dùng cái này cũng dễ dàng giết chết đại cao thủ, vì thế ta vắt hết bóc, cuối cùng nghĩ ra một phương pháp vụng về để đề phòng mê dược và độc dược. Hàn Lập có chút tự đắc nói, mà đám người Nghiêm thị mặt nhìn nhau, còn có loại phương pháp này sao? Điều này sao có thể? Nhưng đối phương đến bây giờ vẫn chưa có ngã xuống, vậy cũng là sự thật. Hôm nay sắc mặt các nàng đã trắng bệch rồi. Về phần phương pháp gì? Hàn Lập thấy tình trạng tất cả mấy phu nhân đều không chịu được lắng tai nghe mình nói, không nhịn được cười hắc hắc, ta không định nói cho các ngươi, bởi vì ta không có thói quen để lộ bí mật cho kẻ thù. Thân xác của Hàn Lập trở nên nghiêm túc. Chương 117, luân hòa. Mấy phu nhân này nghe thấy Hàn Lập nói thế, sắc mặt nhanh chóng từ trắng chuyển hồng, trái lại khiến cho các nàng tăng thêm vài phần kiều diễm. Nghiêm thị từ trong giận dữ khôi phục thái độ bình thường trước tiên, nàng khẽ nâng cây thoa dưới búi tóc, một lần nữa bình tĩnh nói, cho dù các hạ thật sự là tu tiên giả, cũng không e ngại mê hương này, nhưng khó nói rằng không cô kỵ âm độc trên người chứ. Nàng vẫn đưa ra quân bài cuối cùng. Hàn Lập vẻ mặt vốn đang mỉm cười, vừa nghe lời ấy, lập tức trở nên rất lạnh. Mạc đại phu quả nhiên đem vũ khí duy nhất có thể uy hiếp chính mình, trao cho những phu nhân đặc biệt này. Không sai, ta đích thật là có hàn độc trong người, thế nhưng là trước khi độc phát, ta cũng không ngại đem các ngươi toàn phủ trên dưới giết sạch. Hàn Lập nói lời này rất bình thản, nhưng tính tàn nhẫn trong lời nói này, lại làm cho đám phu nhân nghe được rõ ràng. Nghiêm thị trầm mặc trong chốc lát, không có mở miệng. Mấy vị khác cũng im lặng theo, xem ra thực sự tới lúc đại sự sinh tử, trong Mạc phủ người có thể làm chủ chính là tứ phu nhân Nghiêm thị. Nếu chúng ta cố kỵ lẫn nhau, lại không muốn lưỡng bại câu thường, xem ra chỉ có đàm phán thật kỹ. Nghiêm thị sau khi yên lặng một lát, tỉnh táo nói: đương nhiên, ta cũng không muốn tuổi còn trẻ mà cứ như vậy bất ức chết đi. Về phần mạng nhỏ của mình, Hàn Lập không có ra vẻ gì, vui vẻ đồng ý đề nghị của đối phương. Vì vậy, hắn quay về đối diện Nghiêm thị, ngồi xuống. Có điều, trước khi chúng ta đàm phán, bọn thiếp vẫn muốn xin các hạ đem câu chuyện phu quân ta ngộ hại kể lại một lượt. Dù sao chúng ta vợ chồng một lần, vẫn là phải biết được nguyên nhân chính thức cái chết của hắn, bọn thiếp mới có thể yên tâm. Có điều xin yên tâm, cho dù phu quân thực sự chết ở trên tay các hạ, chúng ta cũng sẽ không có ý nghĩ gì khác. Dù sao chúng ta cô nhi quả mẫu, không có khả năng lấy trứng trọi đá, tự đi tìm đường chết. Câu nói cuối cùng của Nghiêm thị rất thê lương, phản phất Hàn Lập chính là ác bá ức hiếp đám phụ nữ trẻ em các nàng vậy. Hàn Lập vừa nhìn nét mặt của đối phương, không khỏi có chút đau đầu. Hắn mặc dù biết đối phương là đang đóng kịch, nhưng nhìn thấy bộ dạng đau khổ thê lương của Nghiêm thị, vẫn có chút mềm lòng. Chẳng phải là nói cho các nàng chuyện Mạc đại phu nộ hại sao? Chuyện này cũng không có gì phải giấu giếm, dù sao Hàn Lập tự thừa nhận cái chết của Mạc đại phu, lỗi lầm trong đó cũng không do bản thân, mà là Dư Tử Đồng và tự chuốc vạ vào thân. Được rồi, nguyên nhân cái chết của Mạc sư ta có thể kể lại chi tiết cho các nàng, nếu như các nàng sau khi nghe xong, vẫn kiên trì nói phải tìm ta báo thù, ta sẽ bồi tiếp bất cứ lúc nào. Hàn Lập trầm ngâm một chút, rồi vẫn đáp ứng. Đa tạ công tử. Nghiêm thị nghe được Hàn Lập nguyện ý nói ra sự thực, lập tức khuôn mặt giãn ra, trên mặt lộ ra nét vui mừng. Chuyện là như thế này, sau khi ta bị Mạc sư gạt luyện Trường Xuân công hơn 4 năm, mới phát hiện. Hàn Lập không nhanh không chậm đem chuyện mình bị gạt, bị Mạc đại phu hạ độc, ép buộc luyện Trường Xuân công từ từ nói ra. Kể về Mạc đại phu muốn chiếm thân thể của mình, ý đồ mượn thể sống lại nhưng bị chiếm đoạt mất nguyên thần, đương nhiên sự xuất hiện của Dư Tử Đồng và âm mưu do hắn sắp đặt, cũng đều trình bày tường tận chi tiết. Cuối cùng phát hiện thân chúng âm độc, việc không thể không đến Lam Châu lấy Loan Dương Bảo Ngọc giải độc, toàn bộ cũng đều kể ra. Hàn Lập muốn cho những phu nhân này biết rằng, trong sự kiện cái chết của Mạc đại phu, hắn mới là thực sự là người bị hại, bản thân cũng không có thiếu nợ Mạc phủ chút nào. Đám người Nghiêm thị sau khi nghe xong chuyện cũ kinh tâm động phách của Hàn Lập, đều không nhịn được quay ra nhìn nhau. Nếu quả đúng theo như lời Hàn Lập nói, vậy cái chết của phu quân các nàng, thật đúng là không đổ được lên đầu đối phương. Hơn nữa nghe về thủ đoạn, tâm kế của Mạc đại phu sử dụng với hắn theo như lời Hàn Lập nói, với ấn tượng về tập tính, tác phong của người đó trong các nàng đúng là thực sự phi thường phù hợp, dường như cùng một chút tin tức lộ ra trong phong mật thư để lại kia, cũng không có chút mâu thuẫn nào, phỏng chừng vậy những lời này của đối phương chắc là đại khái không giả. Nếu quả tất cả đều là sự thật theo như lời các hạ nói, cái chết của phu quân ta đích xác không nên trách các hạ, toàn bộ việc này nên trách quỷ kế của Dư Tử Đồng, nếu không phu quân ta làm sao bỏ mình. Nghiêm thị khẽ thở dài một hơi, những lời nói ra khiến cho Hàn Lập vì thế để mắt tới. Nghiêm thị này cũng quá thiên vị phu quân rồi, một câu nói nhẹ như lông hồng đem toàn bộ lỗi của Mạc đại phu đẩy lên sát chết của Dư Tử Đồng đó, đem phu quân mình lau chùi sạch sẽ, làm như hắn cũng một dạng giống với người bị hại. Hàn Lập mở to hai mắt nhìn Nghiêm thị, ngoài miệng mặc dù chưa nói, nhưng trong ánh mắt toát ra thần tình kỳ quái, đem ý tứ tất cả đều biểu lộ sáng tỏ. Nghiêm thị dưới cái nhìn xăm soi của Hàn Lập, mặt không đỏ tâm không nhảy, như là không nhìn thấy vậy. Hàn Lập có chút âm thầm cười khổ, nữ nhân này ra mặt trở thành dày tựa hồ một chút cũng không kém so với nam nhân. Hắn không nhịn được quay đầu nhìn thân sắc của mấy nàng kia. Tam phu nhân Lưu thị vẫn là bộ dạng cười hì hì, cũng không có chút biến hóa nào, chứng kiến Hàn Lập nhìn lại, còn đáp lại hắn bằng một cái liếc mắt khêu gợi. Hàn Lập đối với cái này không nói gì. Nhị phu nhân Lý thị thấy Hàn Lập nhìn về phía nàng, có chút bức dứt không yên, hơi cúi đầu xuống, không hổ trước kia là con gái gia đình quyền quý, hiểu biết lý lẽ, hiển nhiên đối với lời nói vừa mới rồi của Nghiêm thị có chút xấu hổ. Về phần ngũ phu nhân Vương thị, vị thiếu phụ lạnh lùng xinh đẹp này mặc dù mặt không chút thay đổi, nhưng nàng dùng sức vặn vẹo các ngón tay, thì lại bại lộ dị thường trong lòng nàng. Còn về nàng rốt cuộc tâm tính ra sao, Hàn Lập cũng không biết. Có điều, theo những lời công tử vừa nói, giữa chúng ta đã không có thâm cửu đại hận, như vậy thì việc bàn bạc sẽ càng tiến hành thuận lợi rồi. Lúc này đôi môi căng mọng của Nghiêm thị hé mở, nói xa xôi. Hàn Lập nghe thấy Nghiêm thị nói thế, quay đầu lại thản nhiên nói, có gì mà phải bàn bạc kỹ nữa, các ngươi đem Loan Dương Bảo Ngọc cho ta sẽ ra đi, quyết không quấy nhiễu Mạc phủ nữa. Điều này không thể được. Nghiêm thị mỉm cười, lập tức một mực cự tuyệt. Tại sao lại không được? Hàn Lập cũng không tức giận, hỏi. Công tử hôm qua ở ngoài phòng bọn tiếp, chắc đã nghe được không ít lời về tình cảnh ác liệt liên quan tới Mạc phủ chứ? Các hạ chắc hiểu rất rõ, nếu không có ngoại lực trợ giúp, trên dưới Mạc phủ ta sẽ bị người diệt môn, cũng chỉ là chuyện sớm hay muộn. Nếu là như thế, vậy không bằng là để cho công tử động thủ, giết sạch tỷ muội chúng ta, vậy thì sẽ giải quyết được mọi vấn đề rồi. Nghiêm thị hai mắt đỏ hồng, nói vẻ đau khổ đáng thương. Hàn Lập nghe được lời ấy, kỳ quái nhìn chằm chằm Nghiêm thị không nói gì, nhìn cho tới khi Nghiêm thị hai ửng đỏ, nhưng nàng vẫn quật cường không chịu né tránh ánh mắt của Hàn Lập. Hàn Lập thở phào một cái, bây giờ hắn biết bản lĩnh xảo trá của tiểu yêu tinh Mạc Thải Hoàn kia là theo ai học rồi, rõ ràng đúng là phiên bản của vị yêu tinh Nghiêm thị trước mắt này. Chương 118, nhị tuyệt nhất. Các ngươi rốt cuộc nghĩ thế nào đây? Hãy thành thực nói ra đi, ta không muốn vòng vo cùng các ngươi nữa. Hàn Lập lãnh đạm nói, ra vẻ không chịu chút ảnh hưởng nào của Nghiêm thị. Nghiêm thị hơi nhíu mày, thanh niên trước mắt này, trình độ nhũng nhiễu của hắn vượt xa dự liệu của nàng, cứng mềm với hắn đều không dễ sử dụng chút nào, đúng hơn là cảm giác không có chỗ xuống tay.
Chẳng lẽ thực sự phải trực tiếp giao ra phòng tuyến cuối cùng của mình, cùng đối phương đem sự việc đới rõ ra sao? Nghiêm thị có chút không cam lòng, nàng nắm giữ quyền cao chức trọng của kinh giao hội bao năm nay, có lúc đàm phán nào mà không chiếm được một chút tiện nghi, dù trực tiếp nói rõ đầu đuôi. Nàng quay đầu lại nhìn Ngũ phu nhân Vương thị một cái, trong những tỷ muội này cũng chỉ có Vương thị là có năng lực phản đối quyết định của nàng, cho nên nàng xem đối phương có kiến nghị gì tốt hơn hay không. Việc bàn bạc cùng người này, do tứ tỷ một mực làm chủ được rồi, ta không có bất cứ ý kiến gì. Vương thị đã nhìn ra ý tứ của Nghiêm thị, nói lạnh như băng. Nghiêm thị được lời như vậy, tâm lý mừng rỡ, hơi có chút yên tâm trở lại. Tốt, nếu các hạ đã không định vòng vo, vậy tỷ muội chúng ta cũng đi thẳng vào điểm chính cùng ngươi nói ra điều kiện. Lời này của Nghiêm thị vừa nói ra miệng, người đã hoàn toàn khôi phục lại phong phạm thủ lĩnh của Tam đại bang thành Gia Nguyên, cảm giác loại tiểu phụ nhân nhu nhược vô lực vừa rồi kia đã hoàn toàn biến mất, trên người tản mát ra uy nghiêm của bậc bề trên giả dặn. Được, đây mới là đối thủ ta muốn đàm phán. Hàn Lập khẽ mỉm cười. Ngươi chỉ cần tiêu diệt bọn đáng chết đối đầu với kinh giao hội là Ngũ Sắc môn và Độc Phách Sơn Trang, để cho Mặc phủ ta không còn bận tâm về sau, ta liền lập tức đem Loan Dương Bảo Ngọc hai tay dâng lên, bao gồm cả để cho ngươi chọn trong đám người thải hoàn một người làm vợ. Nhưng nếu định trì hoãn dùng sức mạnh chiếm đoạt, hoặc trì hoãn ép buộc tỷ muội chúng ta nói ra, vậy các hạ đã làm ra chủ ý sai lầm rồi, ta sớm đã đem Bảo Ngọc đưa cho người tâm phúc rồi, nếu chỉ cần có một ngọn gió thổi động cỏ, sẽ lập tức hủy diệt Bảo Ngọc, để cho chúng ta đồng quy vu tận. Nghiêm thị thần sắc hiên ngang nói. Nghiêm phu nhân cũng không sợ gió lớn xẹt qua đầu lưỡi sao? Để cho một mình ta diệt Ngũ Sắc môn và Độc Phách Sơn Trang, các ngươi còn thiếu chân thực mà muốn đạt được ư? Hàn Lập tựa hồ đối với sự uy hiếp của Nghiêm thị sớm đã có tính toán, không hề kinh hoàng. Hắn sớm biết Loan Dương Bảo Ngọc kia, khẳng định không phải cậy mạnh là có thể vào tay được, đối phương ngoài miệng nói uy hiếp ra, còn không biết che giấu bao nhiêu chiêu phía sau. Bởi vậy bắt đám người đối phương cưỡng ép hỏi nơi giấu Bảo Ngọc, đó chỉ là hạ sách, tốt nhất chính là làm cho đối phương tự mình cam tâm tình nguyện lấy ra mới hay. Hàn công tử chẳng phải là tu tiên giả sao? Những người trong giang hồ này sao lại là đối thủ của các hạ được? Huống chi chúng ta cũng không khiến ngươi giết sạch tất cả bang chúng của đối phương, chỉ là muốn làm cho một số đại đầu mục của đối phương biến mất là được. Lần này là thiếu phụ Diễm Lệ Tam phu nhân, sau khi cho Hàn Lập một nụ cười khêu gợi động lòng người, miệng phả ra hương thơm của hoa lan tiếp lời nói: tu tiên giả thì sao? Tu tiên giả khác ta không biết, nhưng bản thân ta có bao bản lĩnh thì ta rõ một, cũng sẽ không ngu đến mức một người đi đối kháng với đại bang hội mấy vạn người. Hơn nữa, các ngươi thực tưởng rằng tu tiên giả là có thể sát hại người bình thường không kiêng kỵ gì, mà không hậu họa gì sao? Hàn Lập mắt lạnh lùng liếc Tam phu nhân một cái, trong mắt hàn ý lạnh lẽo làm cho nụ cười của đối phương tắt hẳn. Hàn Lập đã vận Trường Xuân công lên, tóm lại dưới tình huống trong lòng đã có đề phòng, ngay cả cho nàng thi triển loại mỹ thuật mê hồn, làm sao có thể có hiệu quả được? Làm sao vậy? Nghe ý tứ của công tử, tu tiên giả đối với người bình thường chúng ta còn hạn chế gì mà không được? Nghiêm thị hỏi có chút kinh ngạc. Tình huống cụ thể ta cũng không quá rõ, dù sao ta mới trở thành tu tiên giả không lâu, chưa có thể chân chính tiếp xúc những quy tắc này. Hàn Lập nói nhẹ nhàng, sau đó thấy Nghiêm thị tựa hồ lại muốn mở mồm nói gì đó, liền vung tay lên, ngăn đối phương mở miệng, lạnh lùng nói tiếp. Nhưng chỉ cần đầu óc không có khiếm khuyết, suy nghĩ một chút sẽ hiểu được, nếu tu tiên giả có thể tùy ý ra tay đối với người bình thường mà nói, những người mà các ngươi gọi là Tam đại bá chủ này, thành ra Nguyên Tam đại bang hội, còn có thể tồn tại đến hôm nay, sớm đã bị tu tiên giả tâm thuật bất tránh tiêu diệt vô số lần rồi, nói không chừng những mỹ nữ các ngươi này cũng đã sớm thành trò chơi của bọn họ. Câu nói cuối cùng của Hàn Lập nói một chút cũng không khách khí, khiến cho đám phu nhân đối diện sắc mặt từng đỏ, nhưng mắt lại lộ ra chút kinh hoàng. Nhưng đó chỉ là phỏng đoán của công tử mà thôi, cũng không nhất định là sự thực. Nghiêm thị còn có chút chưa từ bỏ ý định, vẫn cố gắng thuyết phục Hàn Lập. Chỉ cần có 1% có thể, bản thân cũng sẽ không đi làm cái việc tự tìm lấy đường chết. Hàn Lập căn bản không để cho Nghiêm thị một điểm ảo tưởng đường sống nào, nói không chút khách khí. Chẳng lẽ các hạ là định tay không bắt giặc, đem giá trang của hồi môn của nữ nhi chúng ta lấy sạch sao? Nghiêm thị sắc mặt có chút khó coi, đặc biệt nhấn mạnh hai chữ giá trang. Hàn Lập nghe đối phương vừa nói như thế, mặc dù thần sắc không động, nhưng trong lòng lại không khỏi trở nên có chút buồn bực. Âm độc trên người ta, vốn chính là phu quân các ngươi ban cho, bây giờ không tìm các ngươi quấy rầy đã là tốt lắm rồi, còn muốn thế nào? Hàn Lập căm hận nghĩ thầm. Nhưng Hàn Lập cũng hiểu được, lời nói như vậy lúc này nói ra khỏi miệng cũng không có chút ý tứ nào, những phu nhân này xem bộ dạng nếu không nắm được điểm có lợi trên người mình, nhất định sẽ không đưa cho Noãn Dương Bảo Ngọc. Vì vậy Hàn Lập túi đầu trầm ngâm một chút, sau đó ngẩng đầu háng giọng một chút, nói sáng sảng: ta cho các ngươi hai con đường để lựa chọn, các ngươi phải chọn lấy một. Một là trên dưới Mặc phủ các ngươi lập tức sắp xếp hành trang lên đường, chuẩn bị rời khỏi Lam Châu, đi tìm một địa phương thế lực thù địch không đến được gần cư tại đó, làm một hộ phú quý bình thường, mọi người giàu sang, yên ổn nửa đời sau của các ngươi, hoàn toàn thoát ly khỏi sự chém giết của các bang phái trong giang hồ. Mà sự an toàn suốt đường đi, ta có thể hoàn toàn cam đoan, sẽ không để cho truy binh của kẻ thù xúc phạm tới các ngươi. Hàn Lập nói tới đây ngừng lại một chút, quan sát biến hóa trên nét mặt của đám phu nhân. Chỉ thấy ngoại trừ nhị phu nhân Lý thị có chút máy động tâm ý ra, Nghiêm thị và tam phu nhân Lưu thị đều trầm mặc không nói, hiển nhiên là không đồng ý đề nghị này. Mà ngũ phu nhân Vương thị, Hàn Lập lại phải tới nhìn, bằng vào bộ mặt như núi băng đó của nàng, không thể tìm thấy điều gì hữu ích. Hàn Lập thấy tình hình này, âm thầm cười lạnh mấy cái, Nghiêm thị và Lưu thị đều là người rất có dạ tâm, bắt các nàng buông xuống quyền lực của kinh giao hội, đi làm nữ nhân trốn thôn dã, các nàng khẳng định sẽ không nguyện ý, vậy là hắn đưa ra đề nghị này thì việc đã sáng tỏ rồi. Vẫn còn một lựa chọn chứ? Tam phu nhân thấy Hàn Lập không nói tiếp, không nhịn được hỏi một câu. Còn một đường. Hàn Lập rời khỏi ghế, đứng lên, nhìn trần nhà chậm rãi nói ra một con đường khác khẳng định đám người Nghiêm thị chắc chắn sẽ chọn. Chương 119, ý ngoại tiêu tức. Ta có thể phá lệ ra tay một lần, khiến cho hai thủ lĩnh đầu mục của hai bang hội kia biến mất, nhưng điều này chỉ giới hạn một trong hai bang hội. Bởi vì nếu như hai đại bá chủ đồng thời gặp chuyện không may mà nói, rất dễ khiến cho người ta chú ý, nguy hiểm sẽ gia tăng thành mấy lần, không đáng cho ta phải mạo hiểm. Hơn nữa ngoài hai cách này ra, ta sẽ không nhượng bộ chút nào nữa. Hàn Lập nói xong lời này, khuôn mặt trở nên đanh lại, không mở miệng nữa, hắn lạnh lùng chờ đám phu nhân đưa ra câu trả lời. Đám người Nghiêm thị sau khi nghe thấy Hàn Lập nói ra cách lựa chọn thứ hai, trên mặt không che giấu được vẻ vui mừng lẫn sợ hãi, nhưng các nàng sau khi nhìn nhau, vẫn không quyết định ngay. Các hạ có thể để cho tỷ muội bọn tiếp thương lượng một chút, rồi trả lời lại cho công tử được không? Dù sao đây không phải là chuyện nhỏ, đám bọn tiếp chính phải lo lắng chu toàn một chút mới được. Nghiêm thị thận trọng nói. Đương nhiên có thể, ta không phải người không thông tình đạt lý, nhưng chậm nhất là sáng mai, phải có câu trả lời, để cho các ngươi thời gian cả ngày, cũng đủ để các ngươi thương lượng kỹ lưỡng rồi. Hàn Lập sau khi nói xong lời này, liền không để ý tới chúng nữa, nên ngang bỏ đi.
Hàn Lập xuống lầu nhỏ, cũng không có về căn phòng đầu hồi, mà dưới ánh mắt kỳ quái của đám đại hán, vênh vào ra khỏi Mạc phủ, dọc theo đường đi sau khi xác định không có người nào theo dõi, Hàn Lập rốt cục về tới khách sạn mà mình chọn. Vừa bước tới cửa lớn của khách sạn, Tôn Nhị Cẩu vội vội vàng vàng tiến lên nên đón. Định nói gì? Tới trong phòng ta rồi hãy nói. Không đợi cho Tôn Nhị Cẩu mở miệng nói chuyện, Hàn Lập thản nhiên căn dặn. Dạ, công tử gia. Tôn Nhị Cẩu cung kính đi theo phía sau Hàn Lập. Vào tới trong phòng, Hàn Lập đi tới bên cạnh giường, vươn vai một cái, mới thở ơ hỏi, xem ngươi trở thành bộ dạng thế này, chẳng lẽ có việc gì rất quan trọng cần nói cho ta biết sao? Công tử, đích xác có chút đại sự không xong, cần phải bẩm báo với lão nhân gia ngài. Tôn Nhị Cẩu hơi tiến lên trước nửa bước, nói có chút thần bí. Định nói cái gì cứ việc nói thẳng, không cần phải ra vẻ. Hàn Lập liếc xéo Tôn Nhị Cẩu một cái. Hắc hắc, không phải tiểu nhân cố tỏ ra thần bí, mà đúng là có việc không xong đã phát sinh. Tiểu nhân thu được tin tức xác thực, gần đây nhất có một nhóm đông thần tiên nước hẹn tụ tập tại phụ cận thành Gia Nguyên, mở cái gì thần tiên đại hội, nghe nói chỉ cần có thể tham gia hội này, phàm phu tục tử cũng có thể lập tức thành tiên, trở thành một vị tiên gia. Tôn Nhị Cẩu nói phun cả nước miếng. Thần tiên? Hàn Lập có chút sửng sốt. Đúng vậy, đã có người chính mắt nhìn thấy qua, những loại thần tiên này có thể đằng vân giá vũ, còn có thể phóng điện phun lửa. Công tử ngươi nói xem, nếu như không phải người có phúc lớn, làm sao có thể tùy tiện chứng kiến thần tiên đó được? Tôn Nhị Cẩu nói có chút đố kỵ, xem bộ dạng đó của hắn, trước đó những người hận không thể nhìn thấy thần tiên, tất cả đều đổi thành bản thân hắn. Hàn Lập lúc này đã sáng tỏ, thần tiên theo như lời Tôn Nhị Cẩu chính là tu tiên giả, chỉ là người trong bang phái bọn họ làm sao có thể biết chuyện đụng chạm của tu tiên giả được? Hàn Lập có chút giật mình. Ngươi là thế nào mà biết việc này? Ngươi biết được tin tức này rất nhiều hả? Hàn Lập thấy hứng thú. Tin tức này tuyệt đối đáng tin cậy, là huynh đệ trong bang ta chính thai nghe thấy, nhưng bởi vì bang chủ sợ thần tiên trách tội, cho nên hạ lệnh cấm truyền ra, chỉ có cấp cao của tứ bình bang chúng ta mới biết được tin tức này. Mà ta lấy được tin mật này cũng là từ một vị cấp cao ở đó say rượu. Ta thiết nghĩ cao nhân như công tử đối với cái này nhất định cảm thấy hứng thú, cho nên liền vội vàng chạy tới, vừa đúng lúc công tử trở về. Tôn Nhị Cẩu tranh công ân cần nói. Ồ, khổ cực cho ngươi quá, ta sẽ không quên. Nhưng trước tiên hãy nói cụ thể bang chúng kia làm sao có thể tránh được hai mắt của thần tiên, nghe được tin tức đó. Hàn Lập chỉnh lại thần sắc, bắt đầu truy hỏi nghiêm chỉnh, điều này có thể liên quan tới độ tin cậy của tin tức, vì thế Hàn Lập không dám bất cẩn chút nào. Ta cũng là nghe bề trên say rượu kia nói thôi, sự việc là như vậy. Tôn Nhị Cẩu không dám nói láo, đem chuyện mà hắn đã nghe được thành thực nói cho Hàn Lập. Thì ra tên bang chúng lấy được tin tức này cũng là một đầu mục nhỏ của tứ bình bang, vốn mấy ngày trước hắn đến ngoài thành phía tây làm cuộc mua bán lớn, nhưng ai ngờ tình báo có lầm lẫn, đối phương quá khó giải quyết, ngược lại bị chém giết tới bời, phải chạy trốn vào rừng. Vì trốn tránh sự truy sát của đối phương, hắn trốn đến một cánh rừng gần đó lánh vào bên trong một cái cây rỗng, nhưng ai ngờ địch nhân còn chưa tìm tới cửa, thì đột nhiên có một con quái ưng hai đầu vô cùng to lớn từ trên trời hạ xuống, chính cái bề ngoài kinh khủng của con ưng khổng lồ đó đã làm cho bang chúng sợ đến hồn phi phách tán. Người này trước nguy cơ trái lại cũng cơ trí, không ngờ đột nhiên nghĩ ra cách sử dụng quy tức công lưu truyền rất rộng rãi trên giang hồ, làm cho khí tức, nhịp tim chậm lại cực điểm, chuẩn bị tiến nhập vào trong trạng thái giả chết, tránh được sự phát hiện của quái ưng. Lúc hắn sắp mất đi chi giác thì trên lưng chim ưng lại truyền đến cuộc đối thoại của một đối thanh niên nam nữ, thì ra trên lưng con ưng khổng lồ không ngờ còn có mang người, chỉ là thân hình con ưng kia quá lớn mà hắn lúc ấy vừa hốt hoảng lại khẩn trương, cho nên đã không thể kịp thời phát giác người trên lưng chim ưng. Cứ như vậy, hắn trong mơ mơ hồ hồ nghe được đầu đôi việc thần tiên đại hội, khi đó hắn mới biết được đôi nam nữ này nguyên lai là thần tiên, nhưng lúc này quy tức công đã hoàn toàn phát tác, hắn trong hối tiếc liền mất đi chi giác. Khi hắn lần nữa tỉnh lại thì đã là buổi sáng ngày thứ hai. Đôi nam nữ kia cùng quái ưng sớm đã không còn bóng dáng, vì vậy sau khi đấm ngực dậm chân hắn buộc lòng phải cúi đầu đủ rũ quay lại trong bang. Vừa về tới nơi, hắn mau mồm mau miệng, đã không tự kìm hãm được đem việc này nói cho thượng cấp của mình, mà thượng cấp của hắn nghe được không dám giấu giếm, lại báo với bang chủ Viên Tý Trầm Trọng Sơn, tiếp theo thì phát sinh việc có lệnh cấm truyền ra. Hàn Lập sau khi nghe xong giảng giải của Tôn Nhị Cẩu, trên mặt không có biến hóa gì, nhưng trong lòng lại khó có thể kiềm chế được kích động. Tụ hội của hàng loạt tu tiên giả, đây thực sự là một cơ hội trăm năm không gặp, nếu như hắn có thể tham gia mà nói, vậy có thể chân chính tiếp xúc với thế giới của tu tiên giả rồi, mà không cần phải giống như bây giờ, giống như kẻ mù mờ mẫm, ở trên con đường tu luyện đâm đầu loạn khắp nơi. Hàn Lập hết sức dằn hưng phấn trong lòng xuống, suy nghĩ một chút, sau đó cố gắng chân tĩnh hỏi. Người đó có nghe được, nam nữ thần tiên nói lúc nào, ở đâu sẽ cử hành thần tiên tụ hội hay không? Chương 120, định kế bạc bang. Thời điểm nào thì không có nói đến, chỉ là nghe khẩu khí phảng phất là ngày gần đây nhất. Về phần địa điểm mở hội hình như cũng không có nói qua. Tôn Nhị Cẩu gãi gãi đầu, có chút xấu hổ nói. Hàn Lập lông mày nhíu chặt, xem ra tin tức mà Tôn Nhị Cẩu biết cũng không xác thực, khẳng định có rất nhiều chỗ thiếu sót. Vì vậy hắn cúi đầu trầm ngâm một lát, trong đầu đột nhiên chợt lóe lên một tia sáng, có một chủ ý rất thần kỳ. Hàn Lập bắt đầu cẩn thận đánh giá Tôn Nhị Cẩu, đột nhiên mỉm cười nói với hắn. Tôn Nhị Cẩu, mấy ngày nay ngươi làm việc khiến ta rất hài lòng, đặc biệt là tin tức cuối cùng công lao càng không nhỏ, cho nên ta chuẩn bị trọng thưởng cho ngươi. Tôn Nhị Cẩu vừa nghe, trong lòng mừng rỡ, trên mặt cũng không khỏi vui như nở hoa. Không ngờ rằng chỉ cung cấp mấy tin tức nhỏ mà thôi, là có thể thu được thưởng thức của vị đại gia này, chuẩn bị muốn đền đáp xứng đáng mình. Xem ra vị này làm việc thật đúng là rất sảng khoái, không hiểu đối phương trọng thưởng thế nào cho mình, chẳng lẽ định ban cho một đống vàng bạc châu báu sao? Tôn Nhị Cẩu không khỏi mơ mộng viển vông. Ngươi có hứng thú làm bang chủ tứ bình bang hay không đây? Hàn Lập nói một câu choáng váng trời đất, làm cho Tôn Nhị Cẩu sợ đến sắc mặt đại biến, mất hồn mất vía. Công tử gia tròng ghẹo cái gì, chớ nên bỡn cợt tiểu nhân. Tiểu nhân bao nhiêu tài đức, như thế nào có tư cách làm người đứng đầu một bang được? Tôn Nhị Cẩu mặt thộn ra, thì thầm nói, tại sao không được? Có ta ở phía sau chống đỡ cho ngươi, một cái tứ bình bang nho nhỏ, còn không phải dễ như trở bàn tay. Hơn nữa ngươi cam nguyện làm một đầu mục bé nhỏ trông kho như vậy cả đời sao? Hàn Lập cười nhẹ dụ dỗ nói. Tôn Nhị Cẩu nghe thấy lời này, trên mặt không ngừng biến đổi, vừa có vui mừng, cũng có sợ hãi, kích động thì lại càng nhiều. Chỉ cần là một nam nhân, có ai mà không muốn có một ngày có thể ngồi ôm mỹ nhân, tay nắm quyền lớn, có thể nắm trong tay sinh tử của người khác. Dã tâm chôn giấu ở nơi sâu nhất tại đáy lòng Tôn Nhị Cẩu, bị Hàn Lập nói mấy câu nhẹ nhàng làm bùng lên, có điều hắn còn có chỗ hơi cố kỵ, bởi vậy cũng không có lập tức mở miệng đáp ứng Hàn Lập. Bang chủ chúng ta và Tam đại hộ pháp dưới tay võ công cũng không hề kém, công tử có thể khẳng định chế phục được bọn họ sao? Tôn Nhị Cẩu thử dò xét thấp giọng hỏi. Chế phục bọn họ? Ha ha, điều này có cần thiết không? Giết sạch là được. Hàn Lập cười lạnh nói, bộ dạng như là bọn chúng là chuyện bạc vậy. Tôn Nhị Cẩu thấy vậy, không khỏi dùng mình một cái. Sát tính của vị công tử này thực là lớn.
Nếu như không đáp ứng, e rằng bản thân cũng sẽ lập tức bị xử lý mất. Nếu công tử đã coi trọng tiểu nhân như thế, tiểu nhân lập tức đem cái mạng này bán cho công tử, hết thảy đều nghe theo sự phân phó của công tử ra. Tôn Nhị Cầu dưới sự thi triển cả cứng lẫn mềm của Hàn Lập, rốt cục nguyện ý mạo hiểm một phen. Tốt, vậy được rồi. Hàn Lập khẽ gật đầu hài lòng. Cho ta thời gian ra ngoài gần nhất của bang chủ các ngươi. Hàn Lập tùy tiện hỏi. Có thì có, hắn mấy ngày nay chiều nào giờ ngọ cũng đều muốn đi Thanh lâu đông khách nhất Tây thành Tiêu Tương viện, hắn gần đây nhất si mê tiểu kim chi đứng đầu bảng hiệu nơi đó. Chỉ là tam đại hộ pháp kia cũng sẽ hộ tống hắn cùng đi, sợ rằng có chút khó ra tay. Không thì phải đợi mấy ngày nữa, tìm thời cơ tốt hơn. Tôn Nhị Cầu từ lúc đã đáp ứng, liền lập tức vì mạng nhỏ của mình và vinh hoa phú quý mà dốc hết toàn lực. Không cần, nếu đã biết thời gian địa điểm, vậy lấy đi cái mạng nhỏ của bọn nó đúng là việc dễ như trở bàn tay. Hàn Lập nói vẻ hời hợt. Có điều, sau khi bọn chúng chết, ngươi sợ rằng vẫn không có năng lực tiếp quản tứ bình bang sao? Đúng vậy, tiểu nhân ở trong bang chỉ là một đầu mục tầm thường, so với tiểu nhân người có thân phận cao, tư cách lao luyện hơn còn có một lượng lớn. Tôn Nhị Cầu xấu hổ nói. Không quan hệ, ta đã nói cho ngươi làm bang chủ tứ bình bang, thì nhất định sẽ làm cho ngươi trở thành. Ta sẽ đem khúc hồn cấp cho ngươi, đem những kẻ phản đối ngươi đều xử lý hết, cũng sẽ tạm thời theo sát để bảo vệ ngươi một khoảng thời gian. Hàn Lập tự tin nói. Sau đó Hàn Lập vọt về phía vách phòng gõ nhẹ ba cái không nhanh không chậm, kết quả chỉ một lát sau, khúc hồn đã xuất hiện ở trước mặt hai người. Đem cái này cầm giấu kỹ vào người, chỉ cần có vật ấy trong người, khúc hồn sẽ nghe theo mệnh lệnh của ngươi, sẽ xử lý hết địch nhân của ngươi, giúp ngươi lên ngôi bang chủ. Hàn Lập từ trong áo đem ra dẫn hồn chung kia, sau khi lấy tay vớt nhẹ một cái, trịnh trọng giao cho Tôn Nhị Cầu. Ngươi cầm dẫn hồn chung, cho dù không phải chủ nhân của khúc hồn, cũng có thể sai khiến khúc hồn, đó là một loại phương pháp khác Mạc đại phu dạy cho Hàn Lập chế ngự khúc hồn. Ngoài ra chỉ cần chủ nhân cũ đã nhỏ máu huyết trên dẫn hồn chung không chết, vậy những người khác động tay chân lại trên pháp khí, cũng không mảy may tác dụng, bởi vậy Hàn Lập cũng không sợ Tôn Nhị Cầu lòng mang nổi loạn, có chủ ý khác. Tôn Nhị Cầu đã chính mắt thấy qua khúc hồn đại triển thần uy, bởi vậy sau khi tiếp nhận lấy tiểu trung, vui mừng lẫn sợ hai vô song, sự can đảm lập tức liền tăng lên rất nhiều. Đa tạ công tử ưu ái, tiểu nhân nhất định đối với công tử sẵn sàng chết không từ nan. Dù sao hắn cũng rất cơ trí, biết rằng mình cho dù thực sự làm bang chủ tứ bình bang, cũng chỉ là con rối của vị đại gia này, bởi vậy khi có cơ hội, vẫn không ngừng bày tỏ lòng trung thành. Ngươi trở về chuẩn bị một chút đi, chỉ cần vị bang chủ kia vừa chết, ngươi tức khắc thừa dịp hỗn loạn tiếp quản tứ bình bang. Nhưng có một điểm ngươi phải nhớ kỹ, đem tên gia hỏa nhìn thấy nam nữ thần tiên đó, không hao tổn gì đem tới cho ta, ta có điều muốn hỏi hắn, nhớ kỹ chưa? Câu cuối cùng Hàn Lập nói nghiêm khắc vô cùng, hiển nhiên trọng thị phi thường với điều này. Xin yên tâm, công tử gia, tiểu nhân nhất định sẽ đem hắn hoàn toàn nguyên vẹn đưa tới, quyết sẽ không làm cho công tử thất vọng. Tôn Nhị Cầu lập tức tay vỗ vào ngực, lập lời thề, nhìn qua bộ dạng vẻ mặt rất trung thành. Biết là tốt rồi, mang cho khúc hồn xuống đi. Tới lần sau khi gặp ta, ngươi chính là người đứng đầu một bang rồi. Hàn Lập sắc mặt không đổi dặn dò. Tiểu nhân cáo lui. Tôn Nhị Cầu thấy Hàn Lập ra lệnh đuổi khách, ngay lập tức cảm giác được lui ra ngoài phòng, mà khúc hồn thì theo sát sau đó. Đợi cho Tôn Nhị Cầu vừa rời khỏi phòng, Hàn Lập liền đứng dậy, sau khi hắn đi vòng quanh nửa vòng trong phòng, đột nhiên hé môi, khẽ thổi một tiếng sáo huyền chuyển kéo dài, kết quả một con vân xí điểu kia từ ngoài cửa sổ lao vào, đậu ở trên vai Hàn Lập. Hàn Lập từ theo trong áo lấy ra một cái hũ nhỏ, đổ ra một viên hoàng lật hoàn mà vân xí điểu thích cắn nhất, khẽ nhét vào trong miệng chim, sau đó ôn nhu nói, tiểu gia hỏa, đuổi theo người mới vừa ra khỏi phòng kia, nếu như hắn vừa rời phạm vi thành này muốn chạy trốn, hãy lập tức tới báo cho ta biết. Vân xí điểu, sau nghe xong Hàn Lập nói vậy, kêu lên mấy tiếng vô cùng thông minh sáng suốt, liền lại bay ra cửa sổ, biến mất trong không trung.